Xin chào các bạn. Để có được những cây hoa phong lan luôn có rất nhiều nụ hoa, những nụ hoa phát triển được nhanh hơn, thì hãy chăm sóc cho cây luôn xanh tốt, khỏe mạnh, rễ phát triển được tốt hơn. Hôm nay tôi chia sẻ cho các bạn một cách trồng mới. Và với cách trồng này, chúng ta sẽ tiết kiệm được thời gian rất nhiều. Nó có rất nhiều ưu điểm. Các bạn sẽ không cần phải tưới, mà những cây hoa lan vẫn luôn được xanh. Cây phát triển rất tốt, và đặc biệt rễ phát triển nhanh hơn. Với một loại phân bón hữu cơ mới này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan luôn được khỏe mạnh, và các bạn rất dễ dàng chăm sóc. Chúng ta luôn có rất nhiều cách trồng và chăm sóc hoa lan, nhưng có lẽ đây là một trong những cách trồng đơn giản và dễ nhất. Với cách trồng này, các bạn sẽ có được những chậu hoa phong lan xanh hơn, và nó giúp cho hoa luôn nở nhiều hơn. Những bông hoa giữ trên cành, hoa luôn nở rộ, đẹp rực rỡ, lâu tàn, và nó sẽ nở đẹp quanh năm. Các bạn hãy sử dụng vỏ của một quả chuối đã chín. Nó có chứa rất nhiều dưỡng chất, không chỉ tốt cho hoa lan mà rất tốt cho những loại cây trồng khác. Và đây là một loại dinh dưỡng hữu cơ rất tốt và rất tuyệt vời. Sau đó các bạn hãy cắt nhỏ ra. Các bạn hãy cho tất cả vỏ chuối này vào lọ. Cho vào 500 ml nước đun sôi. Các bạn hãy chờ cho nước này nguội, để những dưỡng chất có trong vỏ chuối sẽ được nhiều hơn. Các bạn sử dụng thêm bột quế. Khi chúng ta hồi sinh hoặc giúp cho hoa lan phát triển, thì bột quế luôn giữ vai trò rất quan trọng, và nó chính là một trong những chất hữu cơ tự nhiên tuyệt vời nhất. Hãy dùng một thìa. Cho vào 500 ml nước đun sôi. Các bạn hãy chờ cho nước này nguội. Và để trồng được theo cách này, các bạn cần phải có 2 cây hoa lan. Và khi những cây hoa lan yếu các bạn mua về, thì chúng ta cần phải bỏ chất trồng đã bị ẩm ướt này ra khỏi cây. Vì đây là một trong những cây hoa lan được trồng trong chất trồng công nghiệp. Nếu các bạn muốn sử dụng lại thì chúng ta sẽ biết cách. Còn nếu các bạn không biết cách, thì những chất trồng này chính là nguyên nhân làm cho rễ bị hư. Và những cây như thế này sẽ rất kém phát triển và không bao giờ có hoa. Và điều cần làm là các bạn hãy bỏ hết chất trồng này. Nó rất ẩm ướt là một trong những nguyên nhân làm cho rễ bị thối và bị hư rất nhanh. Và đây là chất trồng phù hợp trong môi trường công nghiệp. Sau đó các bạn cần kiểm tra và cắt bỏ những rễ bị hư và những rễ bị thối ra khỏi cây.
Và việc làm này đòi hỏi các bạn cần phải quan sát thật kỹ, vì trên đây vẫn còn những chiếc rễ đang phát triển. Và những chiếc lá có phần gốc bị vàng như thế này, các bạn nên gỡ bỏ. Vì để lâu dần nó sẽ gây ra thúi nhụng. Và chúng ta sẽ cắt bỏ những cành khô. Và những rễ tốt như thế này các bạn sẽ giữ lại. Nó sẽ giúp cho cây được hồi sinh rất nhanh. Và những cây hoa lan như thế này chúng ta vẫn làm tương tự. Với những cây hoa lan này, nếu các bạn không biết cách phục hồi hoặc không biết cách trồng thì cây rất khó phát triển. Vì đây là một trong những cây hoa lan có đề kháng rất yếu. Và những chiếc lá như thế này các bạn cũng nên gỡ bỏ. Vì đây là những chiếc lá đã bị nấm. Sau đó các bạn cần phải rửa cho thật sạch. Vì với những cây hoa lan này, nếu chúng ta không làm sạch thì cây rất khó phục hồi. Khi các bạn có trồng lại
hoặc chúng ta thực hiện hồi sinh bất kỳ một cây hoa lan nào thì đây là bước rất quan trọng. Sau đó các bạn sử dụng khăn sạch và chúng ta lau khô lại. Tuy cách làm này rất đơn giản, nhưng nếu các bạn muốn hoa lan của chúng ta hồi sinh nhanh và dễ hơn thì đây là một trong những bước rất quan trọng. Vì nếu nấm và côn trùng còn ở dưới mặt lá này thì cách làm này những cây hoa lan sẽ được bảo vệ rất tốt. Nếu những cây hoa lan này các bạn không phục hồi thì vàng lá trên hoa lan sẽ xảy ra thường xuyên hơn vì cây đã bị nhiễm nấm và rễ đã bị hư rất nhiều. Và những chiếc lá sẽ rất khó xanh trở lại. Và đây là một trong những cách để các bạn trồng và hồi sinh những cây hoa lan rất yếu và chậm phát triển. Các bạn sử dụng một bình nhựa 5 lít và chúng ta sử dụng 2 chai nhựa. Sau đó các bạn khoét lỗ ở đây. Và chúng ta khoét một lỗ ở đây. Và đây là nơi để các bạn bổ sung thêm nước. Và những ly nhựa này các bạn hãy khoét những lỗ ở đây. Các bạn có thể sử dụng bằng bất kỳ dụng cụ nào để giúp cho chậu cây được thoát nước.
Sau khi nước vỏ chuối đã nguội, các bạn hãy lọc vỏ cặn. Sau đó chúng ta sẽ cho nước quế vào chung. Các bạn cho thêm vào 500 ml nước. Sau đó hãy dùng những miếng bông mềm như thế này. Và chúng ta hãy lau cho những chiếc lá này. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn khi hồi sinh thì nó sẽ không bị nấm, không bị côn trùng. Và đây là một trong những chất hữu cơ rất đơn giản mà ai cũng có thể dễ dàng làm được. Nó giúp cho những chiếc lá được phục hồi rất nhanh. Và những cây hoa lan yếu sẽ dần được xanh, phát triển rất tốt. Các bạn hãy nhớ lau dưới mặt lá này, vì đây là nơi tập trung rất nhiều vi khuẩn và nấm trên những cây hoa lan yếu. Luôn có rất nhiều cách làm khác nhau và mình đã có chia sẻ trên kênh. Các bạn có thể xem thêm và hãy tự lựa chọn những cách làm nào đơn giản và dễ. Những chiếc lá bị tổn thương thì khi các bạn sử dụng cách làm này, nó sẽ giúp cho những chiếc lá này được hồi sinh rất nhanh. Sau đó các bạn sẽ đặt tất cả những chiếc rễ vào đây. Các bạn hãy cho nước này vào. Và chúng ta cần phải ngâm như thế này trong 25 phút để nó giúp cho những chiếc rễ này được hồi sinh và hoa lan được phát triển tốt hơn. Một trong những phương pháp rất đơn giản mà các bạn có thể dễ dàng thực hiện tại nhà. Nó giúp cho những cây hoa lan của các bạn được phát triển rất tốt. Vào phần còn lại này, các bạn đừng bỏ đi, mà chúng ta hãy sử dụng nó để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Nó sẽ giúp cho những chiếc lá được xanh, khỏe mạnh. Các bạn nên áp dụng cách làm này mỗi tháng từ 1 đến 2 lần. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn được xanh và khỏe hơn. Một trong những loại phân bón rất đơn giản. Các bạn sẽ thấy sự phát triển rất nhanh ở những cây hoa lan như thế này. Và những chiếc lá bị vàng sẽ dần được xanh trở lại rất nhanh. Nó giúp loại bỏ bụi bẩn và các loại côn trùng trên hoa lan sẽ không còn khi các bạn sử dụng cách làm này. Lá rất tốt và rất khỏe. Các bạn sẽ thấy sự thay đổi rất tích cực ở những cây hoa lan như thế này. Lá xanh hơn, khỏe hơn, rất đẹp.
và nó sẽ giúp cho những chiếc rễ phát triển được rất nhanh. Và cây hoa lan này mình đã sử dụng rồi nên mình sẽ không sử dụng tiếp. Hoặc các bạn có thể cho nó vào bình phun để phun trực tiếp lên hoa lan. Sau đó các bạn phun trực tiếp lên những chiếc lá như thế này. Và chúng ta nên áp dụng cách làm này mỗi tháng từ 1 đến 2 lần. Nó giúp cho hoa lan của các bạn được xanh và được phát triển tốt hơn. Hãy nhớ phun dưới mặt lá này, vì đây là nơi tập trung rất nhiều nấm và vi khuẩn. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan yếu nhất của các bạn sẽ được phát triển và luôn được xanh tốt hơn. Sau đó các bạn lấy những cây hoa lan ra. Và đến lúc này, những chiếc rễ đã được hấp thụ những dưỡng chất có từ dinh dưỡng rất tốt. Các bạn sẽ rất yên tâm để hồi sinh cây. Sau đó các bạn sử dụng bột quế. Và các bạn hãy dùng nó để bôi vào những phần cắt của rễ, hoặc là những phần rễ bị tổn thương, các bạn hãy bôi vào đây. Và đây là phần không thể thiếu. Hãy bôi vào lõi của cây. Và những phần của cuốn lá, các bạn cũng bôi vào. Và cách làm này để giúp cho những chiếc rễ được kháng khuẩn khử trùng. Và khi chúng ta trồng hoặc hồi sinh thì hoa lan sẽ phát triển rất tốt. Sau đó các bạn sẽ để ở nơi khô ráo thoáng mát trong 1 ngày. Và sau 1 ngày, khi các bạn kiểm tra và thấy tất cả những chiếc rễ này nó đã được khô lại, thì đây chính là lúc để chúng ta trồng cây mà các bạn không lo những chiếc rễ bị thối. Vì khi những chiếc rễ khô sẽ làm nấm và vi khuẩn trên những cây hoa lan này không phát triển thêm. Bây giờ chúng ta hãy trồng lại 2 cây hoa lan này. Các bạn sẽ trồng lại bằng vỏ thông.
Sau đó các bạn tưới nước để giữ ẩm. Và chúng ta chỉ tưới như thế này, và những lần sau các bạn sẽ không cần phải tưới nữa, vì nước sẽ tự động hút lên để giúp cho những chiếc rễ này được giữ ẩm tốt hơn. Và với phương pháp trồng này chúng ta sẽ tiết kiệm được rất nhiều thời gian. Và đây là giai đoạn các bạn sẽ cho nước vào đây. Và phần này các bạn dùng để bổ sung nước ngay tại đây. Và chúng ta sẽ đặt từng chậu hoa lan vào như thế này. Và với cách trồng này, các bạn sẽ có được những chậu hoa lan phát triển rất tốt. Và chúng ta nhớ thường xuyên kiểm tra nước ở đây để bổ sung thêm. Các bạn đặt cây ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Nước sẽ được hút lên để giúp cho chất trồng luôn được giữ ẩm. Và điều này sẽ giúp cho những chậu hoa lan được phục hồi, phát triển rất tốt. Và những lần sau thì chúng ta sẽ không cần phải tưới nữa. Một phương pháp rất tuyệt vời. Và với cách trồng này mình đã thực hiện thành công trên những chậu hoa lan như thế này. Nó giúp cho những cây hoa lan yếu được hồi sinh rễ rất tốt và rất khỏe. Các bạn sẽ thấy những chiếc rễ phát triển rất nhanh. Và cách làm này sẽ giúp cho những cây hoa lan yếu sẽ được xanh, khỏe mạnh hơn. Một trong những phương pháp rất tuyệt vời. Khi các bạn trồng trong một khoảng thời gian dài, rễ sẽ được phát triển. Và đây là điều hiển nhiên. Các bạn có thể trồng bằng những loại chậu nào mà mình yêu thích. Với những cách trồng như thế này, chúng ta sẽ có được những chậu hoa lan phát triển rất tốt. Và nó giúp cho những cây hoa lan của các bạn có được rễ khỏe hơn. Và chậu hoa lan này cũng vậy. Nó sẽ giúp cho cây luôn được xanh và khỏe hơn rất nhiều. Một phương pháp rất tuyệt vời và đơn giản nhất. Các bạn sẽ có được những chậu hoa lan phát triển vượt trội. Và đây cũng là một trong những cách làm rất đơn giản. Khi các bạn chăm nước ở đây, mà nếu nước nhiều thì các bạn hãy cho nước ra bớt bằng cách này. Và chúng ta sẽ đậy lại. Luôn có những cách trồng hoa lan khác nhau, và mình đã chia sẻ trên kênh cho các bạn xem. Nó giúp cho những cây yếu có rễ rất khỏe. Một trong những phương pháp rất tuyệt vời cho những cây hoa lan được hồi sinh và phát triển được nhanh hơn.
Rễ luôn phát triển rất khỏe với cách làm này. Các bạn sẽ có được những chậu hoa lan phát triển rất tốt và bền vững. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Nó luôn giúp cho những cây hoa lan yếu và kém phát triển của các bạn sẽ được phục hồi rất tốt. Một cách trồng rất tuyệt vời và đơn giản nhất. Và chúng ta có thể tận dụng bất kỳ loại chậu nào để thực hiện việc trồng theo cách này. Nó luôn giúp cho các bạn có được những chậu hoa phong lan được xanh tốt hơn rất nhiều so với phương pháp trồng truyền thống. Và các bạn có thể tận dụng điều kiện này để giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được xanh và phát triển được khỏe mạnh hơn. Luôn có những cách làm và mình đều có chia sẻ trên kênh. Và đây là một trong những cách trồng rất đơn giản và dễ. Các bạn sẽ có được những chậu hoa phong lan khỏe mạnh hơn, xanh tốt hơn rất nhiều. Và chúng ta có thể hồi sinh tất cả những cây hoa lan theo cách này. Các bạn có thể trồng bằng nhiều loại chậu khác nhau. Và nó luôn giúp cho những cây hoa lan có được bộ rễ rất khỏe. Một trong những phương pháp rất tuyệt vời. Hy vọng từ những cách làm này sẽ giúp ích cho các bạn rất nhiều để chúng ta có được những cây hoa lan phát triển được tốt hơn. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công